Chuyện gì đang xảy ra với Hàn Quốc? Hố tử thần sụt lún giữa thủ đô. Thảm họa cháy rừng lớn nhất trong lịch sử kéo dài một tuần vẫn đang lan rộng. Hàn Quốc đang ở trong những ngày tháng vô cùng khó khăn khi liên tiếp gặp những thảm họa nghiêm trọng chưa từng có tại nước này. Chiều ngày 24 tháng 3, giữa đường phố ở thủ đô Seoul, các phương tiện đang di chuyển bình thường trên đường Đông Nam nằm gần ngã tư tại khu Myeongju, quận Gangdong. Bất ngờ mặt đường sụt lún tạo ra một chiếc hố khổng lồ rộng 18 x 20 m, sâu 30 m. Hố tử thần chiếm diện tích 4 làn xe ở cả hai chiều, khiến một người đi xe máy rơi xuống dưới. Kích thước hố lớn, có nguy cơ mở rộng và nước vẫn rò rỉ từ đường ống bị vỡ trong hố, khiến nỗ lực cứu nạn nhân trở nên khó khăn. Đến trưa ngày hôm sau, giới chức Hàn Quốc thông báo đã phát hiện thi thể người đàn ông lái xe máy cách khoảng 50 m từ vị trí nạn nhân ngã xuống hố. Nhà chức trách thành phố Seoul nghi ngờ nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn là do việc xây dựng đoạn đường ngầm chạy dưới lòng đất của tuyến đường cao tốc Seoul-Seocheong và dự án mở rộng tuyến tàu điện ngầm số 9 của thành phố. Còn ở thời điểm hiện tại, trận cháy rừng lớn nhất lịch sử Hàn Quốc bùng phát từ một tuần trước, ngày 21 tháng 3, đến nay đã tàn phá gần 36.000 ha ở đông nam nước này, khiến ít nhất 26 người chết, 37.000 người phải sơ tán khỏi khu vực nguy hiểm. Đám cháy còn thiêu rụi nhiều công trình quan trọng của Hàn Quốc, trong đó có chùa Konsa hơn 1.000 năm tuổi. Nguyên nhân bùng phát cháy rừng chưa được làm rõ, nhưng giới chức Hàn Quốc cho rằng đây là hậu quả từ hành vi của con người, trong đó có một số đám cháy bùng lên khi người dân đốt cỏ trong lúc tảo mộ hoặc khi hàn cắt tại công trình. Hàng nghìn lính cứu hỏa và nhiều trực thăng, phương tiện chuyên dụng đã được triển khai để đối phó đám cháy. Kể từ khi cháy rừng bùng phát, quân đội Hàn Quốc đã triển khai khoảng 5.000 quân nhân và 146 trực thăng để hỗ trợ kiểm soát ngọn lửa. Hy vọng rằng với khả năng ứng phó và tinh thần đoàn kết, quốc gia này có thể sớm khắc phục hậu quả và rút ra những bài học quan trọng để tăng cường khả năng phòng ngừa và khắc phục các sự cố trong tương lai. 도시와 마을을 덮친 경북 의성과 안동 산불 장면입니다. 와, 지금 하늘은 완전히 까맣게 뒤덮었거든요. 붙었거든요. 위쪽 보시면 알겠지만 엄청납니다. 지금 이틀째 어느 정도 진압이 됐습니다만 바람이 불고 온도가 올라가면서 Trong tuần qua, Hàn Quốc đã trải qua trận cháy rừng tồi tệ nhất trong lịch sử. Ngọn lửa bùng phát tại huyện Uiseong và nhanh chóng lan rộng, thiêu rụi hơn 48.000 hecta rừng, tương đương 80% diện tích thủ đô Seoul. Ít nhất 28 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương. Hơn 37.000 người phải sơ tán, hàng nghìn ngôi nhà và công trình bị phá hủy. Nguyên nhân cháy rừng được cho là do hành vi bất cẩn của con người, như đợt cổ trong lúc tạo mờ và sử dụng thiết bị cắt cổ tại trang trại. Thời tiết khô hanh và gió mạnh đã khiến ngọn lửa lẫn nhanh hơn. Chính phủ Hàn Quốc đã huy động hơn 9.000 nhân viên cứu hỏa và 120 trực thăng để kiểm soát tình hình. Thảm họa này là lời nhắc nhở về tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường và phòng chống cháy rừng.
回最初的相遇，倒流回最初的相遇。무섭습니다. 와, 이거 집 어떡하냐? 아예 보이질 않습니다. 이 연기 때문에 이 일대가 완전히 시커멓게 뒤덮였거든요. 와, 지금 하늘은 완전히 까맣게 뒤덮였거든요. 이 속도 보세요. 와, 이게 진짜 회오리 친다는 게 이런 것 같습니다. 내려왔다. 잠깐. 이거 파악까지 내려왔습니다. 우와. 와, 이거 어떡합니까? 이 대패를 해야 될 것 같습니다. 이 점심때까지 어느 정도 진화가 되고 있던 산불이 갑자기 커졌거든요. 바람이 불면서 속도가 너무 빨라졌습니다. 보시는 것처럼 위쪽에 산 등성에 있던 불길이 내려왔고 결국 민가를 덮쳐서 지금 다 타고 있는 상황이거든요. 동시다발적으로 불길이 번졌고 심지어 이 불길이 건너편 산까지도 집어삼키고 있는 상황입니다. 저 위쪽으로 지금 타 올라 들어가고 있는 상황인데 이게 소방대원들이 열심히 지금 불을 끄고 계십니다만 이게 Cháy rừng lan tận vào cả nhà dân, rồi sợ quá. 와, 이건 어떻게 물을 지금 붓고 있는데도 불구하고 잘 안 되네요. 막을 수가 없습니다. 와. 지금 임시방편으로 집에는 불길이 안 오게 하고는 있는데 너무 세요, 불길이. 지금 소방대원들이 도착을 했거든요. 지금 방수를 곧 할 것 같은데 이게 더 이상 막지 않으면 이 밑에까지 다 피해가 있을 것 같거든요. 저쪽도 지금 타고 있는 상황이고 위쪽은 거의 이제 전소가 됐고요. 이 아랫집이 지금 불타고 있습니다. 대단하시네요. 위험할 것 같은데. Toàn tớ to thôi. Chưa kịp bán đã cháy hết rồi. Đổ đi đâu cho hết chỗ này. Cả năm trồng vất vả, bay màu hết rồi mọi người ơi. Táo chưa kịp bán cháy hết luôn rồi. Trồng vất vả cả năm rồi.
Cả một kho táo cháy chín không còn quả nào. Chín không còn một quả nào luôn. Đồ đi đâu cho hết chỗ này. Đồ đi đâu cho hết chỗ này được. Đồ đi đâu cho hết chỗ này. Đổ xuống sông xuống biển hết rồi mọi người ơi. Trước mặt mẹ chồng em, trước mặt chồng em không dám khóc. Em khóc em sợ mọi người còn sót hơn em. Chín hết rồi, không còn cái gì nữa. Trước mặt chồng ấy, trước mặt mẹ chồng em không dám khóc, không dám chảy giọt nước mắt nào cả, sợ. Cả năm bà xây dựng cho cái nhà để ở, cả cuộc đời của ông bà, nửa cuộc đời của chồng em 17 năm ở bên Hàn em cố gắng cháy hết trơn rồi. Máy lạnh dù giật ở trong này cháy hết trơn rồi. Không còn một cái gì nữa, không còn một cái gì cả. Máy sấy, máy giặt các thứ là cháy hết trơn luôn. Có mỗi cái chỗ này nó có một cái bức tường như thế này nên là nó không ảnh hưởng ở bên này. Ở trong này cũng chẳng có cái gì đáng giá cả. Nhưng mà không còn một cái gì gọi đáng giá, không còn một cái gì nữa, cho tàn luôn. Đây là máy hái táo các chị. Máy sấy ớt này, máy tuốt đậu tương, máy sấy ớt các thứ này cháy hết trơn luôn.